gian này trời nắng, đặt cái lá gai này nhặt ra phơi để nào bán cho họ làm bánh gai. Nó trồng nhiều lắm mà con lợn nó vào nó ủi hết. Lá già rụng hết chứ không có thời gian để mẹ thì tốt lá lắm bị chặt, không có thời gian làm nên ra rụng hết, rụng gần hết lá rồi, đứng dưới nhiều thì tốt. Bán đây nhiều nhiều thì không làm thì bán. Khu đất này nó làm đường bằng nhiệt độ cho nên là dốc lắm. Chỉ còn ngã đây ấy. Nó trống luôn. Về mặt nó mát thì lấy cái mẹt ra. Này mình trồng thì trước mình bán khô thì cái dạng 10.000, cân được 100.000 rồi. Ngạo bận quá nó không được nhặt, nó lại mưa nhiều nó rụng hết ra. Chết rồi, gió mạnh thế nhỉ, trông rồi rất là thắt mưa ở đấy, cây ở đấy.
ăn cùng mẹ rồi về nhà với cá về cho các mẹ ăn nhá. Cám chiên. Đây cho mày tập ăn. Ăn đi. Chưa về thì và ăn thôi. Con vịt bé lắm.
Dạ rồi vâng. Thế lên bây giờ hả cháu? À vâng vâng. À vâng vâng vâng. Thì vâng, thế cô lên luôn bây giờ nhé. Vâng vâng, cô cảm ơn ạ. Cái chỗ này là phải. Chỗ này là dùng bên cán bộ gọi lên thông báo cái vụ việc họ cướp giật tài sản của mình. Có cán bộ đó cho biết thông tin vụ cướp tiền của mình. Được mất cửa. Lúc gì cán bộ đã lấy được lại được số tiền cho mình thì tốt quá. Hiện giờ mình cũng đang kẹt, không có tiền chỉ để đi mua đất. Mà nãy mình cũng gọi điện cho cô Thúy rồi, sao giờ vẫn chưa thấy về? À, cô Thúy đây. Cô chào. Vâng, đã được cô ạ. Cũng được ngồi xuống đấy. Hôm nay cháu mời cô lên đây là cũng có chuyện cần nói với cô về cái vụ việc mà cô bị cướp giật túi ấy. Vâng. Với lại cái số tiền cô đã kể lại để bọn cháu cũng bắt được đối tượng đấy rồi cô ạ. Bọn cháu lấy lời khai thì đối tượng cũng thú nhận là có giật được cái túi xách của cô, trong đó có trị giá 96 triệu tiền mặt. Nhưng mà đối tượng này thì bọn cháu cũng bắt được rồi và lấy lời khai và bây giờ cũng đưa lên cấp trên để xử lý và chịu trách nhiệm hình sự rồi cô ạ. Theo như bọn cháu xác minh thì đối tượng này lại mồ côi, không có cha mẹ đâu ạ. Nên là không có nơi nương tựa, nên là cũng nhiều vụ việc bọn cháu cũng xử lý với đối tượng này rồi, cũng răn đe, với lại cũng đã từng chịu trách nhiệm hình sự ra tù, vừa mới ra tù lại vi phạm thêm tội này nữa cô ạ. Trộm cắp vặt này với lại cướp giật nhiều lắm cô ạ. Nên là về cái số tiền thì đối tượng cũng khai nhận là cũng được cướp đấy là 96 triệu. Bọn cháu đã xác minh và khớp rồi với lời khai và lời kể của cô. Nhưng mà cô phải bình tĩnh nhé. Bởi vì đối tượng cũng kể với bọn cháu thú nhận là bây giờ số tiền đấy đã tiêu pha vũ khí chơi bời lêu lỏng hết rồi cô ạ. Cái gì cháu tiêu hết rồi thế là Dạ vâng. không lấy được cho cô à? Bây giờ đối tượng đấy chịu trách nhiệm trước pháp luật, với lại chưa có đủ khả năng để chi trả số tiền đấy cho cô ạ. Thế à, thế bây giờ cô mất hết hả cháu? Dạ vâng. Theo như cháu được biết thì bây giờ phải đối tượng này phải vào tù để chịu trách nhiệm hình sự theo pháp luật. Vâng, thế số tiền này là ai thay nó giả cho cô được hả cháu? Dạ vâng. Như bọn cháu cũng xác minh rồi, đối tượng này lại không có người thân thiết lân cận đấy, nên là mồ côi thôi. Nên là túng quá làm liều.
chơi bời lêu lỏng với lại cờ bạc rượu chè với lại chích hút nữa, tiêu phá hết số tiền của cô rồi. Thế là tiêu hết rồi. Dạ vâng, khả năng đối tượng bị cải tạo ra tù ấy thì lúc đấy mới giả cô dần được, chứ bây giờ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật thì không có ai giả tiền thay thế cho nữa cô ạ. Thế bây giờ cô lấy đâu tiền làm nhà, cô không có tiền nữa, cô mất hết tất cả. Cháu không biết, thời gian này cô gặp rất nhiều chuyện. Cô cứ bình tĩnh lại đi. Cô trắng tay bây giờ cô cũng còn cái gì nữa. Cô cứ bình tĩnh lại đi ạ, để cháu gọi điện cho anh Mạnh xem. Cô cứ bình tĩnh lại đi. Bây giờ này anh Mạnh cũng đang bận ra bàn giao đối tượng đấy cho bên trên xử lý nên là cũng không nghe điện thoại được thôi. Với lại anh Mạnh cũng giao cho con bảo là gọi cô lên để trình báo cho cô sự việc này. Cô cứ tưởng bọn cháu đã bắt được đối tượng đó và lấy lại được số tiền cho cô. Dạ vâng, đối tượng vi phạm pháp luật thì phải chịu trách nhiệm trước pháp luật cô ạ. Nên là về số tiền của cô thì nếu mà đối tượng đấy có anh em thân cận đấy, với lại có bố mẹ gia đình thì có khả năng là chi trả thay được. Chứ bây giờ mồ côi cha mẹ nữa thì có một thân một mình thôi, chơi bời lêu lỏng nữa, bây giờ phải cải tạo ra tù thì lúc đấy mới xoay sở giả cô dần thôi cô ạ. Bây giờ cô trắng tay, Dạ vâng. cô cũng có nhà ở, Và cháu cô đi cũng, đâu về đâu. cô cứ bình tĩnh lại đi ạ. Và cô đọc qua cái số xác minh của đối tượng đấy, đối tượng cũng khai nhận là có được cướp giật số tiền và cũng chịu trách nhiệm trước pháp luật rồi, và bây giờ cũng bảo là khi nào cải tạo ra tù thì sẽ chi trả hết số tiền để cho cô đấy, và chữ ký của đối tượng này cô xem qua cho cháu đấy. Dạ lâu anh Mạnh ạ. Anh đưa đối tượng lên bên trên xử lý chưa ạ? Dạ vâng, em cũng vừa gọi cô Thúy lên đây làm việc với em rồi. Dạ vâng, thế có chính xác không anh? Dạ vâng vâng. Rồi, thế được rồi, em còn bảo biết đường mà bảo cô đấy. Dạ vâng, em cảm ơn anh nhé. Dạ vâng. Lại sếp Mạnh cũng vừa gọi điện về cho cháu rồi cô ạ. Cũng xác minh cái số tiền đấy là cũng không phải là lừa đảo đâu cô ạ. Bởi vì chú Hiền là chú mở công ty, còn cháu cũng xuống để xác minh tận nơi và cũng chính xác đấy. Còn cái chỗ này thì nếu cô đồng ý thì cô ký hộ cháu ấy. Cũng phải đồng ý thôi, bây giờ không biết làm thế nào. Dạ vâng. Bây giờ thì đối tượng ấy phải chịu trách nhiệm trước pháp luật, lại không có anh em gì thân thiết để chi trả số tiền cho cô, nên phải là cải tạo, khi nào ra tù ấy thì lúc đấy mới đủ khả năng mà chi trả cho cô ạ. Bây giờ nhà cửa cô mất hết rồi cháu ạ. Nhưng mà cô cũng chẳng còn nơi nào nương tựa. Trước mắt bây giờ chủ mua nhà thì họ cũng đòi nhà rồi, cũng phải chuẩn bị chuyển đi rồi, nên là cô cũng không biết là tạm thời ở đâu được. Thế bây giờ cô tính thế nào? Hay là cô có mảnh đất nào nho nhỏ không, có cần bọn cháu hỗ trợ dựng nhà ấy? Cô bán hết rồi, cô không còn chỗ nào nữa. Rồi thấy hôm mấy cô đi tìm đất thì lại bị tên cướp nó cướp tiền cô. Mà cô cũng chủ quan quá, một số tiền lớn như thế lại mang đi theo người, với lại cái túi xách lại không đủ an toàn nữa để cất số tiền đấy. Cô cũng nghĩ thấy có người bảo bán đất rồi, cô cầm đi được là cô cũng trồng tiền luôn. Tại vì nhà thì cô cũng bán rồi, mà cô cũng
còn thừa được ít nào cô thuê người làm cho cô một cái nhà nho nhỏ cô ở. Dạ vâng, nếu như thế thì chắc đối tượng cũng theo dõi cô từ lâu rồi đấy. Ừ, Thì mới biết được là cô có số tiền như thế. không biết nữa. Cô đầu tiên thì nó xin bảo cho mấy đồng, cô bảo không có. Cô đấy cũng như hôm trước thì bọn cháu lấy lời khai thì cô cũng nói với bọn cháu đấy, cô cũng tưởng là dân làng mình thôi, cô cũng không biết là đối tượng nó lại như thế. Dạ vâng, cái đấy thì cô lại quá là tin người. Bây giờ cướp giật của nó tinh vi lắm, với lại theo dõi từng cử chỉ hành động của mình cô ạ. Với lại đối tượng này cũng hoạt động được 2-3 phi vụ rồi, nên là bọn cháu cũng kết hợp vào, nên là bây giờ cũng xử lý rồi, chịu trách nhiệm trước pháp luật rồi cô ạ. Là bây giờ số tiền của cô thì cháu cũng nói rồi đấy, bây giờ cũng khó mà lấy lại được. Đối tượng phải chịu trách nhiệm pháp luật, với lại cải tạo ra tù mới đủ khả năng chi trả số tiền đấy cho cô ạ. Thế bây giờ cô có anh em thân thiết gì lân cận ở gần đây không ạ? Cô có một đứa em gì nhưng mà em ấy cũng hôm nọ cô trả sổ bìa đỏ đất cho, xong là em ấy cũng đi trông cháu ở thành phố rồi. Còn con trai cô thì cũng ở riêng, cũng nhà ở xa lắm mà có mỗi một cái giường thôi. Bây giờ đợt cô hôm lâu cô đến thì cũng chưa có bạn gái rồi, bây giờ cô cũng không dám đến thì sợ người ta lại biết là mẹ trắng tay không còn cơ ngơi gì thì tí họ lại chê con trai mình, cho nên là cô cũng không đến đâu cháu ạ. Mà cô cứ xem con cái hay là anh em gì thân thiết lân cận ấy thì hỗ trợ trước mắt cho cô đã, chứ bây giờ nhà cửa đất đai của cô mất hết rồi. Nếu mà bọn cháu bây giờ ở cơ quan bọn cháu vẫn có phòng cho công dân ở thôi, nhưng mà chỉ được trước mắt thôi, 1-2 hôm thôi cô ạ, chứ còn ở lâu dài thì bọn cháu cũng không hỗ trợ được cô ạ. Cơ quan bọn cháu thì không dám ở đâu, còn bây giờ cô đang mất hết rồi, không còn một cái gì, bây giờ cô lại đi tìm con cái thì lại thêm áp lực cho con cái, gọi là lại thêm một gánh nặng cho con, cho nên là cô cũng không muốn đến để cho con đến chỗ con nữa. Cô cũng chắc cũng cứ tìm chỗ nào sống tạm bỡ thôi. Dạ vâng, cái đấy thì cháu chỉ góp ý thế thôi, chứ bọn cháu không can thiệp sâu được vào công việc gia đình của cô được đâu ạ. Chứ còn nếu mà cô cũng không có chỗ nào đi thì có thể ở tạm lại cơ quan bọn cháu 1-2 hôm được mà. Để xem khi nào tìm được chỗ ở hợp lý thì tôi chuyển đi cũng được ạ. Để cô tự đi tìm chỗ, để cô không muốn tiền đến cơ quan cháu đâu. Dạ vâng. Cháu cô rất cảm ơn cháu đã có lòng tốt, nhưng mà cơ quan cô không muốn tiền cho cháu ạ. Dạ vâng, cái đấy cũng là trách nhiệm của bọn cháu là bảo vệ công dân mà cô. Bây giờ cô đi tìm con thì kể cả nhà cửa có chật chội thì con cũng thu xếp cho cô ở được thôi, nhưng mà cô cũng không muốn để làm phiền con đến công việc của con, thêm cho con một gánh nặng. Suy nghĩ về mẹ nhiều, tốt nhất là cô không đi tìm nữa, lúc nào các con có về đến mẹ thì cũng về, cũng không thấy cô ở nhà nữa đâu. Cô bán hết rồi, bây giờ các con về cũng chả tìm thấy cô đâu mà. Bấy lâu nay ấy, nhiều công việc như thế cô điện cũng không thấy con, nó nghe máy, với lại chắc nó cũng bận rộn, không thấy nó về đến mẹ lần nào. Ban ngày nó đi làm, ban đêm cũng bận đi trực như sao, không thấy nó về. Dạ vâng, đấy thì cháu chỉ là góp ý cô thế thôi ạ. Có thì cô cũng phải từ từ cố gắng thôi ạ, cô cũng đừng xúc động quá. Nếu mà cô cảm thấy ngại thì cháu không ép cô ở đây được. Nếu mà không có chỗ nào đi để nương tựa nữa thì cô có thể ở tạm lại cơ quan của cháu 1-2 hôm, rồi lúc đấy tìm chỗ ở sau cũng được mà. Cái chỗ ở thì cô khắc phục được không cháu ạ? Dạ vâng. Một mình một thân thì ở chỗ nào cũng được. Cán bộ cơ quan bọn cháu cũng đã giúp đỡ cô như thế thì cô cũng cảm ơn rất nhiều. Dạ vâng. Hôm nay cháu góp ý qua sếp rồi thì sếp cũng bảo nếu mà công dân không có chỗ ở tạm trú ấy thì có thể ở lại cơ quan 1-2 hôm cũng được, bởi vì bọn cháu có chỗ ở cho công dân mà.
mua khắc phục được thôi cháu ạ. Dạ vâng, nếu mà cô có đi dựng nhà hay mà mua đất ấy, muốn dựng nhà ở riêng ấy, mà gặp khó khăn gì thì cô có thể nhờ cơ quan của cháu giúp đỡ được mà. Vâng, thế cô cảm ơn cháu nhé. Dạ vâng. Lúc nào nếu mà cô mua được đất thì cô số tiền đó thì cô cũng tính là mua mảnh đất nhỏ nhỏ, xong rồi cô còn thuê, nhưng mà bây giờ cũng mất hết rồi thì cô chẳng còn gì ở nhà, chỉ có một con lợn giống với đàn lợn với tí ruộng lúa thôi. Dạ vâng, trước mắt thì đối tượng cũng phải chịu trách nhiệm trước pháp luật, vi phạm pháp luật thì phải chịu trách nhiệm pháp luật cô ạ. Nên là đi cải tạo, chắc là cải tạo ra tù thì lúc đấy thì đối tượng sẽ xoay sở trả tiền cô sau, chứ bây giờ đối tượng cũng chấp nhận ký và cũng nãy cháu cho cô đọc qua rồi đấy. Vâng. Thôi thì chỗ đấy thì cô không phải lo, bởi vì bọn cháu can thiệp rồi. Vâng. Qua là trước mắt thì đối tượng phải chịu trách nhiệm trước pháp luật, nên là không đủ khả năng để chi trả số tiền đấy cho cô thôi ạ. Tôi cũng mong cơ quan cán bộ bọn cháu lúc nào tội phạm đó nó được vào tù thì cố gắng thu xếp tiền là cô, mà chắc là nó cũng đi đâu đấy, cô thì tuổi cao rồi cô cũng không biết nữa. Dạ vâng, bọn cháu điều tra rồi, ngọc xác minh rồi, đối tượng thì một mình thôi, một cô cha mẹ, nên là cũng rất là khó quá. Hôm nay cháu gọi cô lên đây thì cũng chỉ muốn trao đổi về cái vấn đề này thôi ạ. Còn về cô sắp xếp cái chỗ ở, xem nếu mà không kiếm được chỗ ở tạm thời ấy, thì có thể lưu trú lại ở đây cũng được ạ. Vâng. Nếu mà cô cảm thấy ngại thì thôi, cái đấy thì bọn cháu không ép đâu. Vâng, cô cũng cảm ơn cháu chỗ đó, thì cô một thân một mình thì cô lo được thôi, ở đâu cũng được thôi cháu ạ. Dạ vâng. Qua ngày qua đêm đi. Nhưng mà cũng phải kiếm chỗ nào an toàn mà lưu trú cô ạ. Chứ thời buổi bây giờ nhiều tội phạm nó hoành hành ngoài xã hội lắm, chứ bọn cháu cũng đi tuần suốt mà cũng không biết các đối tượng nó nằm vùng ở đâu nữa ạ. Cô cũng chỉ hai bàn tay trắng thôi cháu ạ. Bây giờ có gặp thì cô cũng chẳng còn gì để cho người ta cướp nữa đâu. Dạ vâng. Thì cô cũng cảm ơn cháu đã thông tin cho cô biết như thế, thì cô cũng chẳng mong chờ nữa. Bây giờ cô xin phép cô về nhé. Dạ vâng. Và cô cứ về đi ạ. Về trường hợp của cô thì cháu sẽ cân nhắc lại, với lại xin ý kiến cấp trên xem nếu mà có nguồn vốn hỗ trợ nào không thì cháu sẽ thông báo cho cô sau. Nếu mà giúp được cô thì cô rất là cảm ơn, còn nếu giúp được thì cái này cũng phụ thuộc vào kinh tế thì cũng không dám đòi hỏi đâu chẳng hạn. Dạ vâng. Tôi xin phép nhé. Dạ vâng, cháu sẽ cô về cẩn thận ạ. Cô cho cô Thúy lên được. Cháu biết chuyện này đến chuyện kia, vừa phải bán đất bán nhà đi trả nợ cho con cái, thì còn ít đồng vốn để mua đất trang trải cuộc sống, bị cướp giật nốt. Gặp ngay phải đối tượng lại một cô nữa, không có đủ khả năng để chi trả số tiền này. Mình bảo cô tạm trú lại cơ quan, cô lại bỏ lại, không biết cô xoay sở thế nào nữa. Chắc một ngày hôm mình phải xuống cho cô xác minh xem thế nào nữa. Dạ vâng, em nghe rồi anh. Dạ vâng, cô ấy về rồi. Vâng, em cũng nói rõ hết mọi chuyện cho cô rồi. Vâng, về cái chỗ anh đề cập ấy thì em cũng bảo cô ở lại cơ quan mình tạm trú 1-2 hôm, nhưng mà cô ấy không đồng ý đâu anh ạ. Dạ vâng, không biết cô ấy ngại hay lại vướng mắc chuyện gì. Dạ vâng, thế để mai kia em xuống xác minh xem thế nào. Về cái chỗ em cũng góp ý với anh ấy thì anh xem cân nhắc xem mà ở trên xem có nguồn vốn nào hỗ trợ không thì có thể hỗ trợ cô ấy một căn nhà nho nhỏ đấy anh. Anh xem anh đi giao ban ấy với các sếp ấy. Dạ vâng vâng. Dạ vâng, cái đấy thì em cũng chỉ góp ý anh thế thôi. Dạ vâng, em chào anh. Bộ hồ sơ. Nghĩ thương cô ấy mà mình cũng đề cập với anh Mạnh, nếu mình xin được suất làm nhà nho nhỏ cho cô ấy thì tốt quá. Thế bây giờ cho cô bơ vơ ngoài xã hội cũng không được.
Bà cô tạm trú cơ quan mà cô không chịu nghe. Thấy nó chán mệt mỏi quá đi học. Mong mãi thì mới thấy công an báo tin, cả đêm không ngủ được, cứ nghe ngóng xem công an điện như thế nào. Được báo tin lại không có tin mừng, chỉ bắt được tội phạm thôi thì tiền nó tiêu hết rồi. Bây giờ cho nó đi cải tạo thì bao giờ nó mới có tiền trả cho mình. Giờ mình chẳng còn gì tài sản, bây giờ chỉ còn cái xe để mà đi, có tí lúa để mà ăn thôi. Đàn lợn mình nuôi gây giống để mà thỉnh thoảng mình bán nó cũng được tí tiền, gom vào để sinh hoạt hàng ngày. Đi với bạn bè anh em có việc gì họ mời mình mới đi, mà bây giờ thì không còn cái gì hết. Nhà cửa cũng không còn gì, đất thì chưa mua được. Bây giờ bán xe đi, bán của cải ở nhà, lợn gà đi cũng chả được bao nhiêu. Nhưng mà chẳng lẽ bây giờ mình đi ngồi ở bụi chuối à, đi xuống gầm cầu ở à, thì vẫn phải cần một ít tiền để đi mua lấy một mảnh đất ở chỗ nào thì ở chỗ đó thì cả có khuất mình cũng mua để mình ở mới được. Mỗi cái xe trung thành với mình khoảng mười mấy năm, đi lại rồi làm ăn. Cái nước này mình lại bán nó đi à. Bán nó đi thì có cái gì để mà đi, bây giờ không có chỗ nào ở. Chắc mình cũng phải đi bán thôi. Không về nhà bán lợn gà rồi bán lúa, góp được bằng nào thì bằng đấy. Họ cũng đi 2 ngày rồi không mua được đất. Đến ngày thứ hai là bị cướp tiền. Bây giờ chả biết đi lại, bây giờ mình lại đi lên xã khác xem nào. Đến nước đường cùng rồi, bây giờ mình cứ đưa con xe lên quán xem họ có mua xe cũ không. Mình cứ bán nước. Tao trung thành cái này lắm, bán người đi tao cũng chả phải đi. Nhà cháu ơi. Vâng, rất là cô. Sửa xe làm gì cô? Không sửa xe đâu. Cô thấy cháu làm chuyện như thế này, cháu có mua xe cũ như xe của cô không? Có. Bán xe à? Vâng, cô có bán xe. Xem rồi. Xe này có giấy tờ đầy đủ chứ cô nhỉ? Có. Máy móc vẫn an toàn cháu ạ, chưa đổ máy bao giờ. Dạ vâng. Này, cô muốn bán là cô muốn bán khoảng bao nhiêu tiền hả cô? Cháu xem là thường cháu mua những hãng xe như thế này, tầm cỡ là cháu mua bao nhiêu được thì cháu trả cô bấy nhiêu.
cháu cũng muốn hỏi cô là ý là bán có bao nhiêu tiền thì cháu mới biết định giá cho cô được. Không biết bao nhiêu được, cái xe này đi vẫn còn ngon thôi cháu ạ. Dạ vâng. Cô cũng không bán bao giờ ấy. Dạ vâng. Cô ạ, xe này thì nó cũng kiểu nó cũng lâu rồi cô ạ, nó từ 2014 rồi. Nên thì bây giờ nó cũng gần chục năm rồi. Xe này bây giờ nếu mà cháu mua, bản thân cháu mua thì cháu giá cho cô được tầm khoảng 4,5 triệu đấy cô ạ. Cái xe này cô cũng muốn để đi lại cháu ạ, nhưng mà cái hoàn cảnh của cô bây giờ cũng khó khăn, cho nên là cô hay là cháu cho cô xin thêm một ít nữa. Dạ vâng, nếu mà thì cùng lắm thì cháu cũng giá được cho cô được tầm khoảng 5 triệu là hết cỡ rồi cô ạ. 5 triệu. Dạ vâng, thì cũng bằng đấy thì cháu cũng chỉ có mua được bằng đấy thôi cô ạ. Nếu mà không được nữa thì cô cũng phải đi xem chỗ khác nào mua thì giá cao hơn thì cô bán thôi. Vâng. Cháu không thể giá hơn được thêm ít nào hả cháu? Dạ không ạ, cô ạ, bởi vì cái xe này nó cũng lâu lắm rồi cô ạ, nên là bây giờ máy móc các thứ về các bạn bây giờ mua về cháu vẫn phải làm lại các thứ mới thì mới bán được cô ạ. Nếu mà chẳng có bán thôi, nếu mà để đi thì cũng không phải làm lại thôi cháu ạ. Dạ vâng. Máy này xe này cô chưa làm máy bao giờ, Dạ vâng. chỉ thay xăm thay lốp thôi. Nếu bọn cháu mua về thì vẫn phải chỉnh chọt các thứ qua, bây giờ nhựa nhếch vớ bọn cháu vẫn phải thay thì mới bán lại được cô ạ. Vâng, cái đấy thì đúng rồi. Dạ vâng, nên là chi phí nó cũng cao bây giờ ấy. Vâng, như thế thì cũng được cháu ạ. Dạ, nếu mà cô đồng ý thì cháu mua với cho cô được giá đấy được cô ạ. Vâng. Cô đếm lại xem ra đủ chưa cô? Vâng. Được rồi cháu ạ. Vâng, thế thì cô cho cháu xin cái đăng ký xe đấy ạ. Vâng, đăng ký xe cô cũng để ở cốp luôn rồi cháu. À dạ vâng. Vâng. Thì bây giờ tí cháu mở cốp là lấy ở trong cốp nhé, phải Dạ đăng vâng. ký rồi là ở đấy hết này. Dạ vâng. Bảo nó ở trong cốp này cháu. Dạ vâng. Dạ vâng.